Cái này là chả lụa. Cái gì? Chả lụa. Chả lụa sao nó vuông nhất vậy? Tại cái này mình chỉ bán cho nhà hàng thôi, chứ mình không có bán ra chợ. Thì khi mà chả lụa mà bán cho nhà hàng á, thì một người ta có ổ bánh mì, ra muốn slide chiều dài cũng được, slide chiều ngang cũng được, cái vừa cái ổ bánh mì. Còn với khỏi mà công tháo giấy mà lá chuối rồi ra hoặc giấy bạc rồi ra. Thành thử ra là nó tiện hơn cho người làm nhà hàng. Anh tưởng là cái nhà máy của mình là làm mấy cái đồ lớn lớn này chứ mấy cái đồ chả lụa này mình cũng làm luôn. Chả lụa, pate gan, thịt nguội. Wow. Bán cho nhà hàng. Như là hốt từ tiền cẳng tiền lẻ mình hốt hết luôn. Chưa hốt được gì hết trơn á. Chưa hốt được gì hết trơn á. Quá dữ luôn. Đó, thành lần đầu tiên thấy cái chả lụa mà nó vuông nhất là ngộ quá. Này để làm cho nhà hàng mà. Thì từ thịt sống đem vô hấp xong là chín đem ra đây. Các bạn, nếu mà chúng ta không ở trong nhà hàng đó thì mình không biết được và không bao giờ thấy được là có những cây chả lụa mà nó vuông nhất như vậy, đúng không? Cái này là để cho cắt nè, slide đường ngang hoặc slide đường dọc cũng được. Để vừa ổ bánh mì nhỏ thì để đường ngang, bánh mì dài để đường dọc vô. Đúng vậy. Mình cái này là chứ nhà hàng only, chứ không có chưa bán ra chợ, không có làm cho bán ra chợ. Thành ra ý muốn nói là nếu mà chúng ta không bước vào những cái khu vực mà làm đồ nhà hàng thế này đó, mình không bao giờ nhìn thấy cây chả lụa mà nó vậy. Đúng rồi. Đem ở ngoài không đây, chả lụa nè, ai tin. Ở ngoài không có. Nhưng mà anh lắc cho ăn thử không? Có một chút nữa em cắt cho anh thử. Cho anh thử luôn nha. Dạ, chút nữa. Ok, good quá. Okay. Chả lụa đó các bạn. Không thấy không tin đúng không? Không thấy không tin. Đi qua mà để đo đó là đo nhiệt độ trong cái phòng này, coi nó đúng cái nhiệt độ để xuống hay không. Thì khi mà nó lên mà 6, 7, 80 độ là không được. Có nghĩa là cái cô này là quality control. Dạ. Check coi nhiệt độ nó đúng hay không để giữ cái food đó nó đúng tiêu chuẩn. Đúng tiêu chuẩn hay không? Tại vì nóng á là phải trên 160, mà dưới là phải dưới 40, 45. Mà khi mình cái bắn vô mà trên 4 mấy, 50, 5 mấy là nó phải stop để phải đổi cái khác liền. Hay quá. Wow. Đầu tiên là bỏ thịt vào. Vâng. Sau đó là mình bỏ bánh phở vào. Tất cả bánh phở và thịt này là nó đã chín chưa? Thịt đã chín rồi, bánh phở đã sấy khô rồi. Đã chín rồi luôn. Bánh phở đã chín rồi luôn, mà sấy khô lại. Mà thịt đã bỏ vô thì là đã cân cho đúng số lượng luôn rồi. Nhưng mà cái thịt này là thịt tươi hoàn toàn. Dạ. Vâng. Cái này là quý khách không cần phải đi mua thịt gì hết, thì đã có sẵn thịt rồi, có rau rồi, có bánh rồi, có nước rồi, thành ra chỉ bỏ nước lạnh cộng thêm nước lạnh ở đây. Nhưng mà cái quan trọng nó khác hơn phở kia, mấy phở kia mà gói đó là tại vì cái mùi phở này nó có mùi phở hơn và nó ngon hơn, cái quality nó khác hơn. Cái này là tươi hơn, nó ăn giống như là lạnh. Này ăn sẽ giống như là một tô phở ở nhà, chứ không phải là mì gói hay là phở gói. Không phải, hoàn toàn. Đây anh thấy cái này là cái đồ bắn của nó, nước súp, nước phở đó. Nước phở đó. Cái nước súp phở mà cái nước súp phở mà mình ra gói ra bây giờ đúng là nó đó, đúng không? Đúng. Vào đây thành ra khi mà người ta vào đây đó là cái này mình chỉ bỏ 1/3 của cái lượng nước thôi. Người ta sẽ bỏ thêm 3 phần vào nữa. Đúng. Để trở thành cái cũng giống nhau vậy. Thì cái phở mà đang ở thị trường bây giờ mà trong cái pack mà nhỏ mà ở ngoài chợ đang bán giờ đó là cho gia đình 4-5 người ăn đó, đem về nấu á. Cái quality nó là phở đó là phở này, nó giống nhau, nó không khác gì hết. Chỉ một cái là cái số lượng nhỏ hơn trong tô, còn cái kia là trong bịch để cho gia đình. Cái kia 4-5 tô một lượt. Còn cái này là mỗi tô. Rồi bên đây kéo nước béo. Wow. Công phu quá, thấy làm công phu vô cùng luôn. Cái này nó chạy từng tô một, giống như là có người ta múc từng tô vậy đó, chứ không phải là vấn đề nó chạy máy ào ra. Mình tưởng là qua băng dây chuyền nó chạy ào nhưng mà thực ra không phải vậy. Mà lý do tại sao anh thấy cái này với cái này nó nằm riêng? Cái này là cái gì? Cái này nước béo. Còn này nước phở. Và hai cái không trộn chung mà bắn một lượt được, tại vì cái này nó sẽ nhẹ hơn nổ trên mà mình khi bắn xuống nó sẽ không đều. Cái này là mỗi tô nó giống hệt với nhau. 5.000 tô là giống hệt với nhau, 5.000 tô. Cái mùi, cái vị nó giống nhau hết. Wow. Số lượng của. Nhưng mà cái máy này nè là cũng là cái máy mà khi nãy là mình chạy cái curry gà. Đúng rồi. Nó cũng là một máy. Một máy. Và nó nhiều function như vậy. Đúng rồi.
function thì giống nhau nhưng mà mình chỉ đổi cái ingredient hoặc là cái product khác, nhưng mà cái cách làm nó khác nhau một chút thôi. Hay quá, nhìn thấy đã quá. Thì anh nước thấy đây mà nghe thơm rồi đó. Ha. Thì đó anh thấy là sao, cái đó là hành tím, hành lá đều tươi hết, chứ không phải là hành khô gì hết. Anh thấy không? Cả là tươi luôn. Tươi luôn. Không có sấy khô. Không có sấy khô. Wow. Và cái tuyệt vời của nó là khi anh đông đá ra xong cái hành tím, hành lá nó vẫn xanh giống như là. Như vậy tại sao mình không để rau quế với rau ngò gai vô đây luôn? Mình đã thử rồi. Khi bỏ ngò gai vô thì nó sẽ bị đen. Nó bị bơn, nó bị cháy. Bị cháy, feasible. Nó là không có đẹp, nó là không đẹp tô mà ra cái mùi nó bị không chuẩn luôn. Chứ không phải ông muốn làm, người muốn làm lắm mà làm không được. Thành ra phải chấp nhận tới đây thôi. Với hồi nãy anh thấy tại sao mà bò không bỏ lên trên mặt mà lại bỏ ở dưới nước. Đúng rồi, bò để dưới. Lý do là tại vì bò mình xài là bò giống như là tươi đi, mà mình để trên mặt, thứ nhất là để đông đá nó sẽ bị khô, mà thứ gì nữa đó mình sợ để dưới đó nó không có cái gì để mà giữ để nó vẫn tốt. Nữa nằm ở dưới nước phở đó, anh thử ra nó có cái nước phở nó sẽ giữ được cái bò, nó có đủ độ mặn để giữ cái bò nó không bị hư. Có nghĩa là khi cái nước phở nó đặt lại, nó giữ cái bò trong cái nước phở luôn, giống như giữ trong cục nước đá luôn. Thử ra là bò nó không bị hư. Wow. Thành ra khi mà về đó mình chỉ chăm nước vô thôi. Chăm nước. Để chăm mình nước về đó là chỉ đổ vô 16 ao nước. 16 ao nước. Rồi một microwave cái là xong. Wow, quá đã. Công phu quá ha, quá công phu luôn. Thấy nhỏ mà nó cuối cùng nó vẫn là rất công phu anh. Các bạn, Văn Sơn nghĩ là chạy máy có nghĩa là tất cả mọi thứ nó nào thực sự không phải. Đây là người ta làm từng tô một luôn, chăm chút từng tô một ha. Để khi mà ra đến chúng ta ăn đó thì nó vẫn là một cái tô phở mà thực sự như là một tô phở tươi ở ngoài tiệm bán vậy đó. Nó siêu lên mình vẫn nghe thơm á. Mình nấu trong này mà ở ngoài bạc trên đó là thôn một tô vừa phở luôn á. Ở ngoài phim quê còn thôn vừa phở luôn á. Quá dữ luôn. Nấu một lần 6-7 ngàn tô mà, đúng không? Anh nhìn thấy thèm liền thấy không? Nhìn cái rau rất là ngon luôn, bảo đảm. Chưa có thử nhưng mà biết là rất là ngon luôn. Tuyệt vời. Chút nữa mình thử. Chút nữa nhớ nha. Nhớ cho được. Nhưng mà còn bụng ăn không? Hôm qua nãy ăn cà ri ngon quá rồi, giờ còn bụng để ăn không? Ăn bảo đảm. Đảm ở đây nè, cái hộp nó đem uống rồi mới làm nước phở vô. Lương đây nhiêu giờ em? 12 đồng hả? Anh làm lát chiên nữa nha. Thử nha. Đảm nè. Hộp nước đó. 2 cái. 3 cái. Phải công nhận một điều á là thế này nè, khi mà trước khi Vân Sơn vào cái live ở trong đó để mình xem coi cái phở bô này nó chạy như thế nào đó, thì anh tưởng là nó chạy như máy. Nhưng mà vào trong đó thấy công phu ha, giống như từng người múc từng một cái tô phở vào trong cái tô để mà mang cho thực khách vậy đó.
rất là công phu, nghĩa là tỉ mỉ công phu vô cùng mới ra được cái tô phở như thế này, chứ không phải là chạy giống như là máy, đúng không? Cái này làm rất là giống như là anh tưởng giống như là một người trụng bánh phở rồi đổ nước súp vô bỏ hành rồi nó gần giống như vậy đó. Gần giống như là cái tô phở của người trụng bánh phở bỏ vô, rồi cái qua này bỏ thịt vô, qua đây có người bỏ rau vô, qua đây có người chan nước súp vô, ví dụ đó. Nó công phu chút xíu luôn. Nhưng mà thế này nè, lý do tại sao mà Trí với Tấn lại làm cái tô phở này, ý tưởng ở đâu ra? Ngày xưa đó thì mình muốn làm tô phở nhưng mà giống như là chỉ xé bịch giống như mì gói. Nhưng mà mình nghĩ lại đó, làm về cái flavor nó không có ngon. Cái nhì nữa mà cái chủ đích của Trí muốn làm phở bô là lại phải có thịt thì nó mới khác hơn những cái tô phở khác. Thì để người ta ăn mới là ở nhà nó thấy thoải mái hơn, tại vì anh ở nhà mà ăn giống như phở mì gói xé ra với ăn nước cái mùi với cái bánh phở không thì không có ngon gì hết. Còn không, cái này không được chuẩn lắm, không chuẩn. Còn cái này mình muốn làm cho một gần chuẩn cho người khách hàng ăn cảm giác giống như là ra nhà hàng. Cái tô phở này có ôm giống như là cái tô curry gà không? Ôm 2 cái ngủ quá. Ôm 2 cái ngủ luôn hả? Đó là cái dream mà. Em có vợ bao nhiêu năm rồi? 30 mấy năm rồi. 30 mấy năm rồi hả? Hèn chi. Chứ ăn cơm thèm phở. Đúng rồi. Đúng không? Ăn cơm ngán rồi phải không? Ăn cơm ngán quá, ăn phở. Bây giờ phải kiếm cách làm tô phở. Ôm phở ngủ phải không? Ôm phở ngủ. Thương quá. Nói chứ thấy thương quá, nhìn cái tô phở, nếu như mà các bạn ở đây đó ha, mà ra ngoài chợ đó, nhìn cái tô phở ở trong cái hộp như thế này đó, mà các bạn không thấy được cái behind the scene, không thấy được cái cách mà làm tô phở như thế nào đó, thì các bạn không thấy được cái công phu của nó, cái tỉ mỉ của nó như thế nào ha. Nhưng mà hôm nay rất là may mắn là Vân Sơn đến đây để thăm cái này coi như hai người em của Vân Sơn vậy đó. Các bạn biết đó là Vân Sơn gọi mẹ của Trí và Tấn là dì ha, mà dì á, người ta nói Việt Nam mình nói đó là dì cũng giống như là mẹ vậy đó. Thành ra sau này các bạn ra ngoài chợ đó, các bạn hãy tìm những cái sản phẩm như thế này nè, Mamala Kitchen ha, mang về bỏ vào tủ lạnh. Mỗi ngày các bạn vào trong tủ lạnh ha, các bạn lấy Mamala đem ra, đó là bảo đảm chúng ta sẽ có những cái sản phẩm rất là ngon như thế này. Cái này nó hoàn toàn khác với những cái phở khô mà xé ra bỏ gia vị vô. Hoàn toàn khác. Nếu mà quý vị các bạn mà ăn thử một lần thôi, Trí với Tấn chỉ yêu cầu các bạn chỉ thử một lần thôi là các bạn sẽ rất là thích, vì cái hương vị và cái phẩm chất của nó giống như một tô phở ngoài nhà hàng. Chỉ cần thử một lần thôi. Các bạn biết tại sao tôi thử một lần không? Tại vì ăn là ghiền. Chỉ cần ăn một lần thử thôi. Một lần thử là thôi. Ghiền luôn phải không? Cho anh hỏi thăm là ở ngoài chợ hiện tại đó đang bán cái này đến tay khách hàng là bao nhiêu một cái tô như thế này? Thì giống như hồi nãy cà ri nãy á, là ở Houston là khoảng 6 đồng 95, 7 đồng 95 tùy theo chợ. Nhưng mà lên tới Portland, Seattle á, thì cũng vẫn là 7 đồng 95. Nó khác cái chỗ là mỗi chợ nó bán, tại nhiều khi họ bán khác nhau. Ý này là tô phở. Tô phở, cà ri phở giống nhau, họ bán bằng giá. Phở bằng giá luôn. Bằng giá luôn. Mình bỏ ra cũng bằng giá luôn. Dạ. Nhưng mà cho hỏi là làm tô phở khó hơn làm tô cà ri nó khó hơn? Cái cà ri Tấn nghĩ là cà ri cái lúc mà cái quá trình làm để chuẩn bị ra tô nó khó hơn là tô phở. Phải không? Dạ đúng. Nhưng mà khi mà vô assembly, vô máy đó thì cái công nó nhiều hơn là cà ri. Thì nãy giống như nãy anh thấy hồi nãy anh làm cà ri nhiều step hơn. Anh thấy phở có nhiều người làm hơn. Có nhiều người làm hơn. Nếu như mà nói về cái line phở từ nãy đó, thì khi mà mình vào mình đứng trong line đó thì mình thấy là từng giai đoạn một vậy đó. Lý do tại sao mà mình phải làm từng giai đoạn vậy? Hay là mình bỏ bánh phở vào, mình bỏ thịt ở trên, mà tại sao tất cả mọi thứ thịt phải đi vào trước nằm ở dưới? Tại vì khi thịt mà nằm ở dưới rồi đó thì khi mình chan nước vô mình không có thấy thịt, giống như một tô phở như thế này ha.
ví dụ như thường ta để thịt nằm ở trên thì chan nước vô cái thịt được nó đã hơn, đúng không? Dạ vâng. Nhưng mà lý do tại sao mình phải để thịt ở dưới? Cái tác dụng mà tụi em phải để thịt ở dưới đó, tại vì cái nước súp phở của em là đông, có gia vị mà chỉ có 1/3 thôi, thì thành ra nó cái độ mặn nó cô đặc, thành ra cái độ mặn nó có rất là cao chút xíu, thành ra cái thịt nó vào trong đó nó giữ được cái thịt rất là tốt, nó không có bị hư thịt được. Và thành ra tụi em dùng cái neutral muối để sử dụng để cho nó giữ cái thịt cho nó thật tốt, chứ mình không có chất bảo quản gì đây hết, chứ không bỏ chất bảo quản gì hết. Tại vì nếu mà anh để thịt trên mặt bắt buộc anh phải bỏ chất bảo quản, cái đó là cái thứ nhất. Thứ nhì nữa đó là nếu anh để thịt trên mặt khi đông đá, cái thịt mình sợ nó bị khô, nó bị freezable. Còn anh để dưới đó thì nó có nước ở trong đó, trong nước nó dịu được cái thịt, cái thịt nó rất là thành ra nó mặc dù nó không đẹp lúc khúc đầu, nhưng mà rồi khi mà quý vị khi mà mình ăn thì nó sẽ ngon, nó sẽ ngon, nó sẽ đậm đà, nó sẽ không có bị tác dụng một cái gì để có thể làm cái tô phở bị hư được. Nếu mình để thịt ở trên á thì có thể là cơ hội cơ hội đông đá đó, dạ, làm cho miếng thịt nó bị khô, nó bị chai, dạ, đúng không? dạ. Thì khi mà mình xả ra miếng thịt nó không có được ngon, không được mềm mại. Dạ vâng, thì tại vì cái để thịt ở trên đó, khi tụi em mà transport đi qua từng tiểu bang khác thì nó qua ngoài cái tầm tay control của tụi em không hiểu được là người ta giữ như thế nào. Thành ra đó là lý do biết rằng là để lên trên sẽ đẹp hơn, nhưng mà để bảo đảm cái phẩm chất và bảo đảm cái miếng thịt nó không có bị hư, cái là cái tối quan trọng để cho quý vị không có bị bệnh hoạn gì hết. Cái phẩm nó phải từ ở đây tới nhà mình là phải chuẩn vậy thôi. Vâng, thì cái đó là nó chưa biết để lên trên là thấy đẹp hơn đó, nhưng mà tụi em cũng debate cái đó rất là nhiều, nhưng mà cuối cùng phải đi tới cái quyết định là mà mình từ đầu tiên mình làm mình có bỏ lên trên thử chưa? Thử rồi. Dạ có qua. Thử luôn rồi. Dạ cứ thử qua thì bắt đầu thấy như Trí nói nãy là bị feasible, nó có cái hay là thấy đẹp, nhưng mà bị feasible nó bị đủ hết, thành ra cái thịt nó sẽ không có còn chuẩn nữa, nó không nó bị cứng hơn, nó chai hơn chút xíu vậy thôi thưa anh. Thành ra là tụi em mới quyết định là thôi để cho nó nằm ở trong cái súp. Thì lúc nào mà khi nó đông đá trong cái thịt, nó nằm trong cái súp mà được đông đá thì nó hoàn toàn là rất là tốt. Dạ. Thì nó giống như là phở không, nó giống như một cô gái nhìn không đẹp lắm nhưng mà tấm lòng là đẹp. Ở đâu lại cái này vậy? Hay nha. Nhìn thấy nhìn thì không đẹp lắm không, nhưng mà tấm lòng lại đẹp. Thành thể nó giống như phở vậy đó. Có nghĩa là nhìn bề ngoài thì không thấy nhìn tô phở nó không thấy ngon lắm, nhưng mà sau khi mà làm xong ra hết rồi anh trộn lên cái là có thịt luôn. Dạ vâng. Đó. Và đặc biệt là cái nước lèo của mình đó là nó là nước lèo một cái loại cô đặc, tức là mình về mình pha nước vô thêm. Đúng. Thành ra cái nước lèo của mình nó mặn hơn là cái nước lèo bình thường của tô phở. Đúng. Đó, thành ra khi mà nó để thịt nằm ở dưới nước lèo, nó chồng lên thịt rồi nó đặt lại đó, thì miếng thịt nó giữ trong cái nước lèo. Tụi em dùng cái độ mặn thiên nhiên để giữ cái đó. Giữ cái thịt đó. Ông bà mình nói là cá không ăn muối cá ương, đúng không? Con cãi cha mẹ trăm đường con hư, đúng không? Có nghĩa là cá đó nó ăn nó phải có muối vào để cho cái thịt con cá nó tươi, nó không bị ương. Thì cái miếng thịt cũng vậy, nếu mà có đồ mặn vào nó giữ được cái độ tươi nó lâu hơn. Dạ thưa vâng. Dạ. Đó là lý do. Dạ. Hay quá. Đó, thành ra các bạn thấy là không phải là để ra một cái tô phở như thế này là 1, 2, 3 mình có liền, mà cần phải có thời gian, phải có sự nghiên cứu, phải có làm thử, phải có đủ thứ mọi chuyện hết, mình mới có một cái tô phở như thế này. Một cái quá trình mà làm được một ngày phở giống vậy hay là một ngày cà ri đó, một lần làm là 5-6 ngàn tô, nó mất nhiều thời giờ lắm, chứ không phải giống như anh nói giống như robot chạy cái sẹt này xong. Không, thiệt sự mà nói là tại vì mình nghĩ là cái line nó chạy bằng máy đó, nghĩ tất cả mọi chuyện gì nó rất là dễ dàng, rất là nhanh, giống cái máy mà nó in tiền vậy đó, chạy tắt ra tiền không, mà không phải là vậy ha. Tất cả mọi thứ phải chuẩn bị trước, giống như là anh thấy là thịt này là cũng phải là chuẩn bị trước nè, phải nấu trước, phải ướp trước tất cả mọi thứ. Đúng rồi. Riêng xong xuôi rồi phải có người cân đong đo đếm đàng hoàng bỏ vào, rồi có người bỏ từng thứ vào. Cái độ chính là tụi em giữ cái độ freshness, tức là cái độ tươi càng cao. Nhưng mà cái miếng bánh phở đó khi nãy mình bỏ vào đó
là nó đã chín chưa? Nó chín nhưng mà đã sấy khô. Nó sấy ra. Nó chín rồi mà sấy khô lại. Chỉ cần bỏ nước vào là nó mềm ra mình ăn thôi. Dạ thưa vâng. Thì anh quay khoảng 7 phút 8 phút tùy theo cái microwave, hoặc là tùy theo cái người ăn muốn bánh phở hơi dai một chút hoặc mềm hơn chút. Thì em nghĩ đó, khi thử một người khách hàng mà thử rồi đó thì họ sẽ chỉnh được cái độ bánh phở dai mềm, thì họ sẽ ít microwave lên một chút. Đúng. Đây là tùy theo cái người mà người ta muốn ăn đậm đà, người ta bỏ ít nước chút xíu. Đúng rồi. Người ta muốn ăn mà hơi nhạt, nó bỏ nước nhiều chút xíu. Thành ra cái độ nước nhiều hay là ít đó nó cũng ảnh hưởng đến cái thời gian để mình làm cái tô phở cho nóng lên. Thì một tô phở vậy nó khoảng 2 cốc nước để đổ vào là một thành microwave 16. Nhưng mà một cái tô phở này nè là nó bằng với tô phở ở ngoài tiệm không? Nó gần bằng tô phở ở ngoài tiệm. Gần bằng. Gần bằng. Ví dụ ngoài tiệm nó có tô phở large, medium and small. Cỡ medium thật. Là gần bằng medium hả? Trung bình một cái tô phở mà ở ngoài lớn thì khoảng, nếu làm lớn khoảng 32 ounce, mà tụi em xài đây là gần 22 ounce rồi. 22, 23. Nếu mà tô lớn là 32 ounce. Dạ. Còn cái dắt bánh phở đó là gần bằng ngoài tiệm luôn. Cũng là gần 4 ounce á, nếu mà nó chín ra là 4 ounce á. Thành ra ăn quý vị ăn vô là gần như là no. Chắc chắn luôn á, ăn tô phở này. Quá đã. Nếu mà tới này á, mà anh tối mình thứ bảy mình xỉn về đó là quất một cái là tỉnh lại liền. Đúng rồi. Bữa nào mà vợ mà nó giận nó không nấu ăn đó phải không? Ok. Quất cái là tỉnh liền, là có sẵn. Có mama la lo cho tôi rồi. Đúng không? Lấy trong tủ lạnh ra một cái tô phở như thế này, hoặc lấy tủ lạnh ra một cái curry như thế này là who care. Em giận em gì cứ giận không sao hết. Dễ thương quá. Thiệt ra thì cái tô phở này nó có mặt ở ngoài chợ cùng chung với lại cái curry của mình không? Đúng vậy anh. Cùng chung một lúc. Cùng chung một lúc, tụi em đi hai sản phẩm ra một lúc. Thành ra hiện nay đó những tô phở và những cái tô curry là nó đã có mặt ở một số những tiểu bang rồi. Và còn một số tiểu bang thì chưa có đến được. Chưa đến được ở đây không phải là tại vì người ta không có dùng đến, mà tại chưa được, tại mình mới quá. Mới. Đúng không? Chưa đầy tháng mà. Chưa đầy tháng. Với lại những cái người mà những cái người chủ chợ hoặc là những người khách hàng người ta chưa biết đến những sản phẩm của mình. Đúng vậy. Thì hy vọng là sau một thời gian thì người ta sẽ biết nhiều hơn. Thì tại nó quá mới, thường không ai nghĩ là nhiều khi nghe nói phở đông đá không sợ đi, nhưng mà thật ra chỉ cần thử một lần thôi. Lần đầu tiên thấy một cái tô phở mà đem ra ngoài mà mình đem về mình ăn mà nó có đầy đủ tất cả, có rau, có phở, có thịt, có nước lèo, tất cả mọi thứ. Chỉ có thiếu cái lá quế thôi. Em cũng đã thử rồi. Nhưng mà em đã thử là bỏ vô luôn trong tô thì nó không giống như hành lá, là nó bị đen. Nó bị đen thì làm cho cái tô phở mất mùi mà lại xấu hơn nữa. Nó đổi một cái mùi lạ lắm này. Nó bị fisherman đó, nó đổi cái mùi, cái mùi phở nó biến luôn cái mùi đó. Đúng rồi, khi mà bỏ cái lá quế hoặc cái lá mà ngò gai đó vào trong tủ lạnh thì nó cũng sẽ đổi thành cái màu đen. Đúng. Thành ra này y chang vậy luôn. Em thử rồi luôn, tụi em đã thử rồi. Muốn dữ lắm mà làm không được. Mà thực ra nói gì nè, thực ra đó cái phở này nè mà vào tới miền Nam mình đó, người ta mới ăn lá quế, mới ăn ngò gai. Chứ còn ở ngoài Bắc, ở ngoài Hà Nội đó thì như vậy thôi. Hành hết. Tô phở xong xuôi có hành. Không có giá đâu. Không có giá, không có rau, húng quế, không có gì hết trơn á. Chỉ có hành thôi là xong. Thành ra thực ra đó, nếu mình làm như vậy đó thì người ta muốn ăn lá quế, người ta muốn ăn ngò gai, người ta muốn ăn giá thì ta bỏ thêm vào, muốn ăn chanh thêm vào, bỏ thêm chanh vào. Hoặc là anh muốn ăn thêm thịt bò viên thì bỏ thêm bò viên vô. Đúng rồi. Tại vì Chí nghĩ là chắc nhà nào cũng có một bịch bò viên để sẵn, thí dụ thì là chỉ cần bỏ bò viên vô là xong. Mà bỏ bò viên vô là phải có con chai tương ớt. Cái này có thị trường chưa? Chưa. Đang R&D. Đang nghiên cứu. Các bạn, tương ớt của má tôi. Mama là ok. Tương ớt này là chuẩn bị ra thị trường luôn, cái màu rất đẹp. Chút nữa mình ăn thử nó ngon, nó thơm như thế nào ha? Thử được không? Dạ được. Thử được không? Được phải không? Bây giờ hồi nãy là xuống ở dưới cái like dưới đó là nhìn cái tô phở là thấy nó thơm, nó ngon lắm rồi đó. Bây giờ mình ăn thử thì được không? Được. Vậy anh cứ mở ra để anh sẽ thấy cái tô phở nó sau khi nó đông đá, cái này đang đông đá nha. Anh mở thì anh thấy cái freshness nó vẫn còn. Wow, ở đây nè, ở đây có expired day luôn. Dạ. Không phải là expired day mà là best buy. Best buy. Sẵn đây hỏi luôn, anh là khách hàng nha. Nhiều khi đi vào chợ đó, anh thấy nó để là expired day và cái best
Buy này nó khác nhau như thế nào? Cái expiry day đó là hết hạn, hết hạn. Cái ngày last day, không được ăn ngày nữa. cuối cùng của cái sản phẩm đó hoặc cái product đó là nó không còn an toàn cho người tiêu thụ. Không còn an toàn nữa, có nghĩa là nếu mà sau ngày đó mà có ăn mà có lỡ có bị cái gì đó là thì hãng sẽ không chịu trách nhiệm. Đúng vậy. Đúng không? Còn best buy á, có nghĩa là khi anh dùng tới cái ngày đó anh vẫn còn dùng được, nhưng có thể là cái freshness nó không còn, có thể là cái shape của nó không còn được giống vậy nữa, nhưng mà vẫn còn dùng được. Có thể là cái hương vị nó không còn giống như là còn nữa. Hay là nhiều khi ở trong mình đông đá lâu quá, cái shape, cái tất cả mọi cái thứ mà thịt hay là rau rồi nó không còn tươi giống như là đúng. Nhưng mà em cái này anh thấy đó là 18 tháng phải không? 18 tháng phải không? 18 tháng. Đúng rồi. 18 tháng. Đúng rồi. Nhưng mà theo em nghĩ đó, hàng em không có tới giống vậy đâu. Tại nó mới ra cái là nó hết lên Seattle. Nó nói thật. Đúng. 2 tuần trước em giao cho Seattle. Em nói anh đồng ý liền, tại vì ai cũng giống như em ở chừng á, chán cơm thèm phở. Tại vì em bán lên Seattle, em giao lên trên Seattle supermarket tỉnh, thì trong vòng 2 tuần là họ gọi, 3 tuần chứ là mới gọi tuần rồi, thì nói hết hàng. Thì họ order tiếp liền. Thực tình các bạn, hồi nãy á, Vân Sơn xuống dưới cái live dưới đó có nghe mấy anh em đây là mấy người nhân viên ở trong cái nhà máy này nè, có nói là hôm nay là phải làm ra mấy ngàn tô đó, là bởi vì người ta order rồi mà hàng chưa có vô kho đông đá được, mà ngày mai phải ship rồi, thành ra phải làm ra thật là sớm để vào kho đông đá cho nó đông như thế này, mình mới ship ra ngoài được. Đó, thành ra ở dưới là ở dưới cái live dưới là đang làm việc cật lực luôn đó. Thành ra thực sự không phải là Trí nói đây là ở dưới trái hàng hay là gì là quảng cáo đâu, không có đâu, nói thiệt luôn. Không, cái đó thật sự anh. Tại vì Portland, tại vì em gọi lên hỏi thăm hàng mới mà, em gọi lên hỏi thăm thì hết hàng. Hết hàng. Dạ. Thành thử ra phải ship cho người ta. Đó, thành ra các bạn biết không, các bạn biết lý do tại sao hết hàng không? Là tại vì thực sự nó ngon, và thật sự đây là những cái sản phẩm mới của Việt Nam mình. Chưa bao giờ chúng ta thấy một cái tô curry gà mà nó đông đá mang tới nhà chúng ta ăn mà nó ngon như vậy. Chưa bao giờ chúng ta thấy một cái tô phở đông đá mang về nhà chỉ cần bỏ cho microwave 5 phút mà ăn nó ngon vậy. Chưa bao giờ thấy. Đây là sản phẩm lần đầu tiên có mặt ở trên thị trường của Việt Nam chúng ta ở tại hải ngoại. Và Vân Sơn kể cả trong nước luôn. Về trong nước Vân Sơn không thấy những cái phở như thế này. Hay là đi bất cứ nơi nào thế giới, không có cái thị trường nào của Việt Nam chúng ta mà có như không thế này. Thì em có thể chia sẻ hay là có thể nói cho chắc ăn hơn là ở đây là những sản phẩm đầu tiên của Việt Nam chúng ta có mặt thị trường của Việt Nam trên toàn thế giới không? Cái này là em guarantee 100% luôn, là lần đầu tiên sản xuất tại Mỹ và có mặt những hai sản phẩm này là trên toàn nước Mỹ là lần đầu tiên. Là chỉ có Mamala mới có thôi. Ngoại trừ ở thí dụ như anh đi ăn mì Hoành Thánh trong Costco và chợ Việt Nam, nó có cái đồ đỏ đỏ, cái hộp đỏ đỏ là mì Hoành Thánh của Thái Lan, là cũng frozen. Nhưng mà cái này về phở với cà ri là lần đầu tiên trên nước Mỹ, không có chỗ nào có. Ngoại trừ là có những cái chỗ mà giống như là cũng có bán tô phở rồi về xé ra rồi cũng có bánh phở này nọ ở trong, nhưng mà giống frozen giống vậy, quality giống vậy, restaurant quality hay là như mẹ nấu ở nhà quality thì nó là lần đầu tiên trên nước Mỹ, 100% guarantee. Thành ra các bạn nghe nói như thế này nè, là những cái sản phẩm như thế này đó, thực ra đó là một cái sản phẩm thức ăn của Việt Nam mình mà lần đầu tiên có mặt trên thị trường của nước Mỹ, cũng như là có mặt trên thị trường của người Việt Nam chúng ta trên toàn thế giới. Và đặc biệt các bạn biết không, là cái sản phẩm này đó là do người Việt Nam của chúng ta làm ra ở ngay tại Mỹ, thành ra là made in USA. Một cái sản phẩm, một cái tô phở chúng ta mang về nhà ăn ngon giống như là một cái tô phở mà chúng ta ra ngoài tiệm chúng ta ăn, đúng không? Đặc biệt một cái điều nữa là như thế này, an toàn vệ sinh thực phẩm là trên hết. Lý do tại sao ở đây không có chất bảo quản? Đúng vậy nè bạn. Đúng không? Hoàn toàn không có một chất bảo quản gì hết nha các bạn. Vân Sơn xuống ở dưới live các bạn thấy là tất cả mọi thứ bỏ vào trong tô và đông đá liền. Chính cái đông đá như thế này đó là không cần bỏ một cái chất bảo quản gì để giữ cho thực phẩm nó lâu hơn. Thành ra chúng ta ăn một cái tô phở hoặc ăn một cái tô curry gà mà
nó an toàn vệ sinh thực phẩm, nó tiện lợi, nó không có chất bảo quản, và đặc biệt là cái giá cả nó không phải là cái gì nó mắc quá. Dạ. Nó chỉ có 6 đồng mấy, 7 đồng mấy, hoặc là cái chỗ nào bắn mắc lắm là maximum là 10 đồng là hết ga. Không có đâu. Chưa bao giờ có. Chưa bao giờ có. Nhiều khi á, lên tới miền Bắc mà còn không có 10 đồng. Nhiều khi mai mốt bán đắt quá là lên giá sao. Nhưng mà cái một điều em quả quyết rằng á, là những quý vị nào các bạn mà đã xài cái phở giống như của này mình hồi xưa mà phở bò đó, cái nước cốt phở này rồi đó, nó như này đó, và cái tô phở này đó là giống nhau hoàn toàn. Cái hương vị của nước cốt phở này với lại cái hương vị của nước từ đây nó ra đây, chứ không có gì khác hơn hết. Đúng rồi, từ đây nè là mình pha thêm 3 lần nước nữa, đúng không? Chứ cũng lấy cái nước cốt phở đó làm cho thành tô, chứ không phải là một cái chế biến khác để cho nó bỏ vô tô, không phải. Thành thử ra quý vị bạn nào mà đã ăn cái phở trong cái này rồi đó thì cái quality nó sẽ giống vậy. Các bạn, Vân Sơn ăn chả giò rồi nè, ngon nè ha. Phải nói là ngon đó, ngon xuất sắc luôn đó. Có nghĩa là từ cái chả giò mà chưa có chiên cho tới chả giò mà bỏ vào trong air fry là cái nào cũng ok hết, xuất sắc. Vân Sơn đã thử nước phở gà ngon, nước phở bò xuất sắc, đặc biệt là bún bò Huế. Ở nhà chúng ta có thể nấu nước phở bò, nước phở gà được, nhưng mà để nấu bún bò Huế mà ngon như bún bò Huế đây là rất là khó luôn. Đặc biệt anh Bảo Liêm khoái cái bún bò Huế này lắm, anh Bảo Liêm rất là khoái luôn ha. Vân Sơn đã thử cái curry, hồi nãy Vân Sơn thử cái curry rồi, ngon, xuất sắc luôn á, nó đậm đá ăn xuất sắc luôn. Bây giờ mình xin thử cái phở được không? Dạ được anh, bây giờ anh cứ mở ra thử đi. Bây giờ ha, rồi bây anh thấy cái freshness của cái frozen nó vẫn còn freshness của cái hành. Mở ra. Dạ. Ui trời ơi, thấy không? Hành nó vẫn còn xanh đấy không? Hành vẫn còn xanh, hành tím nó còn tím rìm luôn, màu sắc rất là đẹp, chỉ thiếu cái thịt nằm trên thôi, mà thịt nó đã nằm ở dưới. Và hiểu tại sao thịt phải nằm ở dưới. Thịt nằm ở dưới thì thịt nó mới tươi, nó mới ngon, đúng không? Bây giờ mình khui nó ra. Đó. Không cần mở hết. Đừng mở hết, anh này mình còn khô bờ lại. Mình khô bờ lại đấy. Ở nhà quý chị chỉ cần thêm 2 cup nước lạnh hoặc là 16 ao nước lạnh. 16 ao nước lạnh. Thì một cái chai này khoảng gần 16.9. 16.9 hơn 1 ao. Nếu mà anh ở nhà một mình không có chị Thụy để nấu phở cho anh ăn mà không có cái cup, anh không có cái cup ở nhà thì tự anh có thể mở cái chai nước này ra, rồi anh đổ tại cái chai nước này thông thường là 16.9 ao. Mình có thể mình đổ tới giống như là còn chút xíu lại thì nó khoảng 1 ao đại khái, đúng không? Và trong khi mình đổ như vậy đó, nó còn lại nhiêu đây? Đó, thí dụ cỡ này là cũng ok rồi. Đúng rồi. Nhưng mà như nè, mình đổ vô cái mình còn như đây, cái mà mình đổ vô cái hương nó ra, cái hương cái mùi thơm nó bay ra đó. Cái em sẽ biết biết đủ. Đúng rồi đó. Đó thì sau khi anh đổ nước vào rồi đó thì anh cover lại một chút để sợ nó flash trong microwave. Thì bây giờ anh em để em đi quay anh muốn như nè. Anh muốn là bây giờ không phải mình anh ăn mà giờ anh em mỗi người ăn tô luôn, tại vì bây giờ trưa rồi tất cả các bạn. Hồi sáng giờ anh em như ok vậy mình khui này luôn nha. Anh em mình khui người tô đi ha. Ok.
chà. Chỉ ăn dữ vậy. Ngon thôi, ăn dữ đó. Ông này đúng là ông chán cơm thèm phở thiệt luôn đó. Phở, ngày nào cũng ăn phở được. Thơm quá ha. Chị Anh thấy thơm không? man, nó thơm như cái 18 luôn. Ủa, mà thị cản anh lắm rồi sao mà anh đã biết cái 18 biết thì mấy cái cô mà bưng phở đó. Mấy cô bưng phở cho anh ăn á, thơm y chang gì luôn. Thơm này không phải sản phẩm em nói nha, thơm thiệt. Thơm Phở thiệt. thơm dữ lắm. Nó như thơm lắm các bạn, nó thơm lừng luôn đó, phải nói là nó thơm lừng luôn nha. Mà cái nước lèo nó trong nha, nước lèo nó trong y như là nước lèo mà ở ngoài những cái tiệm phở mà nấu nước trong, nấu nước rất là khéo luôn. Trời đất ơi, thịt tươi luôn, hành xanh ha, rồi hành tím, rồi bánh phở nó trắng trắng, thịt thì nó ui cha. Cái bánh phở này là cái bánh phở mà ở ngoài tiệm bán, chứ không phải là bánh phở mà giống như phở gói khô, đúng không? Dạ. Y như là phở ngoài tiệm luôn. Đúng. Cái sợi phở nè, nó còn dai, nó còn thơm, nó còn mịn màng, y như là một cái tô phở mà chúng ta ăn ở ngoài tiệm vậy đó. Dạ vâng. Không có khác gì. Mình thử ra, các bạn biết không, mình chỉ cần Trí với Tấn chỉ cần các bạn thử một lần thôi phở với cà ri. Mình chỉ yêu cầu một lần một thôi, là để biết cái quality, cái sản phẩm của Mama La Kitchen như thế nào. Tại vì đối với mình giống như mình nói, cái nghề nhà hàng là trong máu mình rồi. Thành thử khi mình làm cái gì nó phải có cái phẩm là đi đầu, chứ không phải làm là để giống như anh Sơn nói mà là máy robot chạy ra để bán. Không phải là cái máy in tiền, đúng không? Anh thử ra làm cất là công phu, giống đúng như nãy anh thấy đó. Không có ngờ một cái tô phở mà mình nó frozen mình đem ra mà nước phở nó trong, nó thơm, nó có nước béo như thế này, hành vẫn còn màu xanh ha, còn mà đặc biệt nó là thịt đó, thịt nó tươi nha. Thì khi em bán ra xong thì có một cái comment người ta hỏi trong phở có thịt thiệt hả? Mình mới trả lời thịt bò thiệt, chứ không phải là flank steak đàng hoàng, chứ không phải là thịt giả gì hết trơn. Họ hồi đó giờ không có nghĩ tới, anh biết không? Các bạn không có nghĩ tới, khách hàng không có nghĩ tới là trong phở một tô mà có thịt thiệt giống vậy. Mới nghe nói được gì chứ? Nghe gian tại nó ngon quá, cái miếng thịt nó thơm, nó ngon. Mà thường thường người ta nói đồ ăn ngon á là mình còn nhai ở trong miệng nó mới ngon, mình nuốt xuống nó hết ngon rồi. Thành ra mình phải nhai lâu lâu nó ngon lắm các bạn, thực sự. Con Sơn không có tưởng tượng, hồi nãy đó nhìn trong live mình biết nó là ngon rồi, nhưng mà mình không có tưởng tượng được cái sự mà nó tươi đó. Nó giống như là chúng ta vào trong tiệm kêu một cái tô phở ra và mình ăn ngồi ngay tại bàn để mình ăn. Các bạn sẽ không bao giờ các bạn tưởng tượng được rằng một cái tô phở đông đá, một cái tô phở đông lạnh frozen mà chỉ cần 5 phút thôi, microwave từ 5 cho tới 8 phút đem ra nó ngon như thế này. Không bao giờ tưởng tượng được. Thành ra hồi nãy Trí và Tấn nói đúng, các bạn chỉ cần thử một lần thôi, các bạn chỉ cần thử một lần, ăn thử là ghiền đó. Giống như Vân Sơn, thực sự mà nói, Vân Sơn đã từng ghiền những cái sản phẩm trước đây của Mama La Kitchen. Hiện nay thì Vân Sơn mới ghiền thêm cái sản phẩm cà ri gà quá tuyệt vời. Và bây giờ nữa, một cái tô phở như thế này, thật sự mà nói, đây là một món quà rất là quý giá cho các bạn nào đi làm buổi sáng mà cần mang theo cơm cho buổi trưa, cần mang lunch theo. Từ đây về sau là các bà vợ không cần phải mắc công một cái gì hết, mà các ông chồng vẫn ăn ngon như thường đó. Để tiếp lời anh Sơn cái đó là có một người khách họ cũng comment là cái này nó tiện quá, mà sáng thay vì con họ cũng lớn rồi, thay vì phải làm đồ ăn này đi kiếm làm đồ ăn, quất một tô phở vô. Sáng cho nhỏ ăn trước khi ăn để đi học, thấy không? Cái đó là thật sự đó. Có nhiều cái tiện lợi cho mọi thứ hết. Nhưng mà hồi xưa vẫn có những cái tiện lợi, thí dụ như là mì gói, mì tô, nó vẫn là tiện lợi. Nhưng mà cái tiện lợi đó mình không phải nói là nó không ngon, nó vẫn ngon, nhưng mà nó không phải là ngon như là một cái tô phở mình đang nấu hoặc là mình ra tiệm mình ăn. Đúng vậy. Khỏi cần phải đi ra tiệm ăn.
thực sự đó ở cái khu của Vân Sơn ở đó thì những cái tiệm phở nó gần quanh nhà ha, cần khoảng chừng 5-10 phút là mình có tô phở mình ăn rồi. Nhưng Vân Sơn biết được người Việt Nam chúng ta ở khắp trên nước Mỹ, và có những nơi đó muốn đi ra ngoài chợ phải đi 1-2 tiếng đồng hồ. Đúng rồi anh. Dạ. Đó là đi chợ nha, không nói là đi ra những nhà hàng phở nha. Mà những nhà hàng phở chưa chắc họ nấu những cái tô phở mà thuần túy mà có mùi vị ngon bằng như vậy. Thành ra Vân Sơn nghĩ là đây là một món quà cho người Việt Nam chúng ta ở khắp mọi nơi trên nước Mỹ. Những nơi mà tìm cái tiệm phở nó khó khăn đó, thì đây là một cái tô phở, đây là một cái vấn đề mà để mình giải quyết cái chuyện mà để mình tìm một tô phở ngon mình ăn. Thưa anh, Tuyệt vời lắm luôn á, thực sự mà nói. Ăn cái tô phở này mình không nghĩ là cái tô phở này là phở đông đá hay là frozen hay gì hết, mà nó tươi, nó ngon, nó thơm. Phải nói thực sự cái nãy em quên trút ra thành cái tô cho anh thấy nó nhìn nó bằng một cái tô phở medium size của nhà hàng, chứ nó không phải là bình thường đâu. Cái tô này nè, nếu mình để vào cái tô kiểu đàng hoàng ha, rồi mình để thêm rau giá vô, quế, ngò, giá, nặng miếng chanh vô, kế bên xịt cái tương ớt của mình ra, mình chấm thịt ha, rồi tất cả mọi thứ ăn là y như tô phở ngoài tiệm luôn. Guarantee, cái đó guarantee đó. Guarantee không? Guarantee. Chắc chắn guarantee không? Guarantee. Nên là các bạn chỉ cần thử một lần thôi. Thử một lần thôi. Cái đó là guarantee đó, tại mình đã làm qua rồi, là mình đã thử rồi. Là mình lấy tô phở này mình đổ ra tô, rồi mình đỡ giá, rau quế, xịt tương là vô ăn giống như tô phở còn bánh phở nè, nó tươi như là bánh phở ngoài tiệm còn gì nữa. Này, giống như là ra ngoài tiệm phở ăn thôi, không có khác gì đâu. Thành ra các bạn không cần thử một lần đâu, các bạn ăn thiệt đi. Vân Sơn hôm nay là ăn thử giùm các bạn. Vân Sơn thử một lần mà ghiền thiệt, thật sự mà nói quá ngon luôn. Ok, thành ra bây giờ như này nè, tất cả các bạn ha, những bạn nào mà đã thử những sản phẩm của Mamala rồi, hay là những bạn nào mà đã từng ăn cái curry gà này, hay là từng ăn phở rồi đó, thì các bạn biết hương vị nó ngon như thế nào. Các bạn nhớ comment ở đây nè, cho tất cả mọi người đều biết, nhớ giới thiệu cho bạn bè mình ở những tiểu bang khác biết được là có những sản phẩm nó ngon và nó tiện lợi như thế này. Còn các bạn nào mà ở nơi các bạn ở những cái chợ mà nó chưa có phân phối đó, thì nhớ nha, vào ở trong chợ không thấy sản phẩm như thế này, nhớ hỏi mấy người làm ở trong chợ, hoặc là nhớ hỏi ông chủ chợ là mang những cái sản phẩm này về đến chợ để các bạn mang về nhà, để hàng ngày chúng ta sử dụng những sản phẩm như thế này, nó tiện lợi và ngon vô cùng luôn. Còn các bạn nào mà thích xem video của Vân Sơn đó, thích vào cái channel của Vân Sơn mà xem đó ha, nhất là những cái channel, những cái lúc mà Vân Sơn mà đi chơi rồi Vân Sơn nấu ăn mà đói bụng đó ha, thì đây là cái giải pháp vô cùng là đã đời luôn ha. Có nhiều bạn vô comment Vân Sơn là trời đất ơi Vân Sơn ơi, tôi đang leo lên giường tôi sắp ngủ rồi, 11 giờ đêm rồi, tôi mở cái video ông ra tôi coi lúc mà ông ăn cái ha, trời tôi thèm quá trời thèm, là tôi xuống bếp tôi mở tôi lục ra không có gì ăn hết trơn, tôi phải mở tôi bị gói rang. Nó thành ra đây là cái giải pháp nè. Các bạn nào mà xem video của Vân Sơn mà thèm lúc 11 giờ đêm, mở ra một cái là có phở bò ăn liền, mở ra một cái là có cà ri gà ăn liền ha, quá đã luôn. Rồi bây giờ vậy nè, hôm nay không phải là quảng cáo nha các bạn, hôm nay là tình cờ Vân Sơn đến thăm hai người anh em của Vân Sơn ở Houston, và Vân Sơn thấy những cái sản phẩm này nó mới, nó hay quá, thành ra Vân Sơn muốn mang những cái tiện lợi, những cái ngon lành như thế này đến với lại khán giả của Vân Sơn khắp mọi nơi gần xa, để cho mọi người biết được của sản phẩm như thế này để chúng ta chuẩn bị, chúng ta tiêu dùng. Nhớ nha, sẵn đây đó thì anh Vân Sơn muốn Trí hay Tấn gửi những cái lời cảm ơn, hay là gửi những lời mời đến tất cả những người khán giả hoặc khách hàng của mình đã là khách hàng của mình hoặc là sắp là khách hàng của mình tới đây. Thì thứ nhất em cảm ơn anh chị đã đến thăm tụi em. Anh biết là anh từ Cali để đi vòng vòng, nhiều khi anh đi để đi du ngoạn chơi vòng vòng thì cũng có tới thăm tụi em, thì rất là cảm ơn. Và em cũng cảm ơn các bạn, các khách hàng đã ủng hộ Mamala Kitchen Product trong nhiều năm qua. Thì đây là hai sản phẩm mới nhất trong vòng chưa đầy 1 tháng. Thì mình hy vọng là các bạn chỉ thử một lần để sẽ thấy được cái quality, cái phẩm chất, cái hương vị của một cái tô phở như thế nào và cái cà ri gà như thế nào. Vì đây là lần đầu tiên trên nước Mỹ đã có những hai sản phẩm frozen như vậy mà quality là giống như món ngon của mẹ nấu hoặc là của nhà hàng. Thành thử là mình hy vọng các bạn sẽ ủng hộ Mamala Kitchen giống như trong những năm qua. Cảm ơn các bạn.
Yeah. Thì mình cũng cảm ơn quý vị đã coi cái video này. Hy vọng là quý vị sẽ thưởng thức và sẽ bỏ cái phiếu yes. Cảm ơn Ký nhiều lắm, cảm ơn Tấn nhiều lắm. Đây là những sản phẩm mà rất là tiện lợi và Vân Sơn biết chắc chắn rằng những sản phẩm này sẽ được người Việt Nam chúng ta ở khắp nơi hưởng ứng. Cảm ơn anh. Cảm ơn. Thank you. Bây giờ tạm biệt các bạn nha. Vân Sơn với lại Trí với Tấn sẽ tiếp tục đi một cái tour nữa. Nếu quý vị hay sẽ từng tìm tiếp với các bạn. Gặp lại các bạn vào những video kế tiếp. Chào bạn.